Thương Vũ Kiếp, tập 10, gặp chuyện kinh hồn trên đỉnh Tam Ngưỡng, kỳ 2. Dưới ánh trăng lạnh lẽo hắt xuống bãi đất trống, một cảnh tượng rợn người hiện ra. Con đại mãng xà trắng khổng lồ dựng đứng nửa thân trên, cao ngang ngửa một con người. Nó ngẩng đầu, thè chiếc lưỡi quỷ dị, ác thú mang theo sát khí ngút trời, bất thần bổ nhào xuống chỗ Lục Thanh. Nhưng, ngay khi chỉ còn cách chàng chừng 3 trượng, một luồng sức mạnh cường đại vô hình đột ngột cản lại. Còn mãng xà bị đánh bật ngược về chỗ cũ. Không cam tâm, nó ngoan cố lao tới 3 lần, thì cả 3 lần đều bị đẩy lùi. Lớp vảy trắng toát ánh lên vẻ lạnh lẽo, tuyệt nhiên không thể xâm phạm Lục Thanh trong vòng 3 trượng. Ánh mắt tàn độc của nó bắt đầu hiện lên vài phần e dè, kiêng kỵ. Phạm nhân mắt thịt, mấy ai thấu được những huyền cơ sinh tử đang diễn ra xung quanh mình. Ngay khoảnh khắc con mãng xà khổng lồ giáng đòn chí mạng ấy, từ ngực trái của Lục Thanh bất ngờ phi xuất ra một đạo ánh sáng kỳ diệu. Nó xoay tròn không ngừng nghỉ. Đó chính là một pháp luân. Pháp luân rực rỡ, mang biểu tượng chữ vạn và thái cực xoay chuyển với tốc độ cực nhanh, từ từ bay lên, rồi phóng đại ra chừng 1 trượng ngay trên đỉnh đầu chàng thanh niên. Trong chớp mắt, nó uy nghiêm hóa thành một tấm bình phong bảo hộ, tỏa ra thứ ánh sáng trắng vô cùng thánh khiết, bao bọc toàn bộ không gian 3 trượng quanh Lục Thanh. Tà vật vừa chạm tới chiếc lồng ánh sáng ấy, liền bị văng ngược trở lại, vĩnh viễn không thể mảy may làm hại đến chàng. Giống loài mãng xà vốn máu lạnh vô tình, nhưng lại vô cùng dễ nổi cơn thịnh nộ. Bị cản phá đến 3 lần, con ác thú thẹn quá hóa điên. Nó há cái miệng hôi tanh tột độ, dồn toàn lực, phun thẳng một luồng độc hỏa xanh lục đầy oán khí, giáng đòn chí mạng vào chiếc lồng ánh sáng thiêng liêng. Ấy thế nhưng, chiếc ngọn độc hỏa ngùn ngụt, lông sáng trắng, chỉ khẽ rung động nhẹ nhàng. Liền ngay đó, pháp luân uy nghiêm trên đỉnh đầu Lục Thanh xoay chuyển, bừng sáng rực rỡ vô ngần. Một tia sáng đỏ rực như ngọn lửa thiêng phi xuất ra, đánh chuẩn xác vào đỉnh đầu con mãng xà. Đòn trừng phạt mang uy lực chấn động, khiến con ác thú lập tức trọng thương, đau đớn cuộn mình lăn lộn trên mặt đất lạnh lẽo. Bàng hoàng, đó là tất cả những gì Lục Thanh cảm nhận được lúc này. Chàng tận mắt chứng kiến thân hình khổng lồ kia biến hóa, tèo tóp dần lại. Cuối cùng, nó chỉ còn bằng một chiếc đũa nhỏ xíu màu trắng, thảm hại trườn đi, rồi nhanh chóng chui tọt vào bên trong cơ thể của nhà sư Minh Tạng đang ngủ say. Nó hoàn toàn biến mất. Hồi lâu sau, tay chân Lục Thanh mới có thể cử động, nhưng lồng ngực thì vẫn đập liên hồi. Chàng kinh hãi nhận ra, hóa ra vô số những chuyện yêu tinh quỷ quái trong tiểu thuyết hay truyền thuyết dân gian, không ngờ đều là sự thật hiện hữu trên thế gian này. Đêm kinh hoàng rồi cũng qua, trời tờ mờ sáng, Lục Thanh thao thức trọn đêm, cứ thế mang tâm trạng vừa cảnh giác vừa hồi hộp, dõi theo nhà sư Minh Tạng đang tĩnh tọa trước cửa động. Phải đến khi những tia nắng ấm áp đầu tiên ló rạng nơi chân trời đông, Minh Tạng mới xả thiện, thoát khỏi thế song bàn và từ từ vươn người đứng dậy. Lục Thanh thận trọng bước đến cất lời hỏi thăm, nhưng trái với vẻ thanh tịnh mọi ngày, khuôn mặt Minh Tạng hiện rõ nét phờ phạc, thần sắc uể oải. Ông than thở rằng bình thường đả tọa xong tinh thần rất sung mãn, vậy mà hôm nay lại vô cùng mệt mỏi, cứ như nguyên khí vừa bị tổn thương nặng nề. Vị sư nọ đoán chừng là do đi đường kiệt sức. Rồi đột nhiên, ánh mắt ông trở nên đầy cảnh giác, gặng hỏi xem đêm qua Lục Thanh có thấy điều gì dị thường không. Lục Thanh nào dám kinh động đến sự thật tàn khốc ấy, chỉ đành khôn khéo phủ nhận, gạt đi. Bữa sáng trên đỉnh Tam Ngưỡng trôi qua trong một bầu không khí trầm mặc, bình dị. Một thanh niên trong chiếc áo khoác xanh xám và một nhà sư khoác bộ áo xám nâu khổ hạnh, hai người nhóm bếp, vội vàng nấu bát mì lót dạ. Dưới mây ngàn gió núi, Lục Thanh từ chối nhã ý của Minh Tạng, muốn đưa chàng đi vãn cảnh các nhà tranh tu đạo, khéo léo lấy cớ có việc phải xuống núi sớm. Khắc chia ly cuối cùng cũng đến. Lục Thanh tĩnh tâm rút ra 200 nhân dân tệ, cung kính cúng dường cho nhà sư. Số tiền không lớn nhưng chứa đựng tấm lòng chân thành, muốn tiếp sức cho vị tăng nhân trên nẻo đường tu hành gian khó. Minh Tạng cũng không từ chối. Giữa chốn non cao, một thanh niên thế tục và một người xuất gia khổ hạnh đã kết thành một mối duyên kỳ ngộ vô cùng thánh khiết. Đặc tần tai vị sư chút lộ phí, Lục Thanh chân thành mở lời. Mong sư Minh Tạng sớm tu thành chính quả, không quên cứu độ chúng sinh, cũng xin đừng quên mối kỳ duyên giữa hai ta đã từng chung giường trên đỉnh Tam Ngưỡng này. Nếu ngày sau đắc đạo, nhất định hãy đến độ tôi nhé. Minh Tạng cung kính nhận lấy, gật đầu rồi đáp lễ một bái thật sâu. Bất chợt, vị tăng nhân nghẹn ngào cất lời khẩn thiết. Lục cư sĩ đại trí đại dũng, trí tuệ như biển, ngày sau nếu đắc chính pháp, ắt sẽ thành tựu bậc chính giác vô thường. Khi đó, Lục cư sĩ nhất định đừng quên Minh Tạng vẫn đang khắc khổ chờ trên đỉnh Tam Ngưỡng này, xin hãy cứu tôi thoát khỏi chúng hồng trần đau khổ. Dứt lời, hai hàng nước mắt xót xa lăn dài trên má vị nhà sư. Cảm nhận được nỗi thống khổ tận cùng trong lời khẩn cầu ấy, khóe mắt Lục Thanh cũng bất giác cay cay. Chàng chỉ biết lặng lẽ gật đầu đáp ứng. Ôm cõi lòng trĩu nặng, Lục Thanh rảo bước rời khỏi động đá bạch ngọc thiểm, men theo con đường nhỏ dẫn xuống động Đào Viên. Chàng ngoái đầu vẫy tay từ biệt,
Phía xa xa Minh Tạng cũng vẫy tay đáp lại, cả hai thẩm thấu hiểu, biển người mênh mông, duyên phận mù mịt. Một lần quay lưng hôm nay, chặng đường đời phía trước biết bao giờ mới tương phùng. Bóng dáng Lục Thanh dần khuất sau vách núi, bỏ lại Minh Tạng với con đường tu luyện đằng đẵng tịch liêu. Lục Thanh chậm chậm bước xuống chân núi. Chốn nhân gian lúc này đang khoác lên mình tấm áo rực rỡ của mùa thu tháng 10. Cỏ cây nơi động đào viên vẫn căng tràn nhựa sống. Thế nhưng, trái ngược với bức tranh phong cảnh tuyệt mỹ ấy, cõi lòng chàng lại răng kín một màu u ám. Chẳng còn tâm trí ngắm nhìn, Lục Thanh vội bắt ngay chuyến xe về Thiệu Vũ, chỉ mong mau chóng trở lại căn phòng nhỏ bé của mình. Ngồi lặng lẽ trên xe, phong cảnh lộng lẫy của non nước Vũ Di vùn vụt lướt qua khung cửa, nhưng tâm trí Lục Thanh vẫn kẹt lại ở trận chiến kinh hồn đêm qua, cùng cảnh chia ly đầy nước mắt sáng nay. Chàng cứ băn khoăn mãi một điều, phải chăng Minh Tạng thực sự biết về sự tồn tại của con đại mãng xà kia, nhưng cớ sao sư lại không xua đuổi nó hay tìm cách thoát khỏi sự khống chế của yêu tà? Giữa dòng suy nghĩ miên man, một nỗi bi thương khó tả từ sâu thẳm linh hồn trào dâng, nước mắt chàng không kìm được cứ thế rơi xuống, lặng lẽ bay theo ngọn gió núi Vũ Di. Trọn vẹn 1 năm sau ngày chia xa, khi ấy, Lục Thanh đã đắc được pháp luân đại pháp thiêng liêng. Khắc cốt ghi tâm lời ước định sinh tử thuở nào, chàng lặn lội trở lại, thêm một lần leo lên đỉnh Tam Ngưỡng. Chàng mang theo hy vọng ngập tràn, kể cho Minh Tạng nghe về sự khai truyền vĩ đại của đại pháp, khuyên y chuyển bước tu luyện, đồng thời cảnh báo về chuyện mãng xà đang phụ thể. Thế nhưng, ngụp lặn trong cõi mê hồng trần, Minh Tạng u mê nhất quyết không tin. Lục Thanh đành mang nỗi ngậm ngùi, tay không quay gót. Lại 1 năm sau nữa, vì tấm chân tình với người xưa, Lục Thanh kiên nhẫn vượt đường xa đến đỉnh Tam Ngưỡng lần thứ 3. Nhưng lần này, mây ngàn vẫn lững lờ trôi, mà bóng người đã bặt tăm. Trên đỉnh núi cao vời vợi, chỉ còn lại một động đá lạnh lẽo, hoang tàn. Lục Thanh đứng dựng lại, cõi lòng trống rỗng, bi thương tột cùng. Gió núi rít gào tung bay vạt áo, chàng ngửa mặt lên vòm trời xanh thẳm, buông tiếng thời dài não nuột. Duyên ôi, mệnh ôi! Trong tiếng thời dài mang nặng kiếp nhân sinh vô thường ấy, chỉ có 2 hàng nước mắt lặng lẽ tuôn rơi trong vô vọng. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.